Production. Xin chào các bạn, hôm nay là buổi hậu cần của Luvia. Chúng tôi đang rất là tích cực trong công việc chuẩn bị cho chương trình Luvia. Các bạn có thể xem ở đây. Rồi nói tiếp đây. Bạn có thể thấy là chúng tôi vừa có công việc vừa có việc làm, chúng tôi có âm nhạc rất là hay. Bạn có thể tham khảo lại chương trình Luvia. Đây sẽ là âm nhạc của Luvia chúng tôi. YOLO. Vâng, đây là Lào Party. Lào Party.